phố bị nhiễm bệnh. Phần 1. Chúng ta sắp tới bãi đáp rồi, phi công trực thăng nói với chúng tôi. Rõ rồi. Đội trưởng Reynolds đáp và quay sang chúng tôi, gỡ chốt và chuẩn bị sẵn sàng đi. Cả 6 người chúng tôi chuẩn bị sẵn vũ khí và chờ trực thăng hạ cánh. Máy bay đáp, chúng tôi bước ra dưới bầu trời đầy mây xám và một các loạt mệnh lệnh quân sự nổ ra xung quanh. Tôi quan sát bức tường khổng lồ bao quanh thành phố bị nhiễm bệnh. Nó đứng sừng sững ở đó bất khả xâm nhập, và quan trọng hơn là ngăn chặn bất cứ ai thoát ra ngoài. Đội trưởng Reynolds, theo tôi, một người lính chạy đến nói với chúng tôi và chúng tôi đi theo sau anh ta đến lối vào bằng kim loại khổng lồ. Ở đó có một sĩ quan cao tuổi đang quát tháo một người lính khác đến nỗi anh ta co rúm lại. Đại tá, họ đến rồi. Người hộ tống chúng tôi chào đại tá, thu hút sự chú ý của ông ta. Trông ông ấy như thể đã mất ngủ nhiều ngày vì quầng thâm dưới mắt. Viên sĩ quan gật đầu với người binh sĩ rồi đuổi anh ta đi. Ông ta nhìn Reynolds một cách nghiêm nghị. Anh đến sớm đấy. Thế đã nhận được thông tin chưa? Ông ta hỏi với giọng cáu kỉnh. Chỉ những thứ cơ bản thôi. Reynolds bình tĩnh trả lời. Chúng tôi nhận lệnh phải giải cứu tiến sĩ Kidman, bảo vệ nghiên cứu và hộ tống ông ấy ra khỏi thành phố. Đại tá gật đầu và dẫn chúng tôi đến một căn lều với chiếc bàn ở giữa. Trên đó có bản đồ toàn thành phố. Lần cuối cùng Kidman được tìm thấy là ở công ty dược phẩm này. Ông ta chỉ vào một vị trí trên bản đồ. Các báo cáo cho thấy nơi này đã bị chiếm lấy vài ngày trước khi có một cặp thường dân đi vào, nhưng đám đông cũng đã giải tán kể từ đó. Tuy nhiên, các cậu có thể gặp phải một vài người đi lạc. Nếu Kidman chết, hãy bảo vệ nghiên cứu và rời khỏi đó. Báo cáo về những người sống sót thì sao? Reynolds hỏi. Đó không phải chuyện của anh. Rất có thể hầu hết những người sống sót đều đã chết và những người còn lại thì đã bị nhiễm T-Gondi. Nếu các cậu gặp bất kỳ người sống sót nào và coi họ là mối đe dọa cho nhiệm vụ, hãy cứ giết chúng đi. Nếu chúng không ở trong phạm vi trở thành mối đe dọa trực tiếp, hãy bỏ qua và đi tiếp. Giải cứu tiến sĩ Kidman và bảo vệ dữ liệu của ông ta mới là ưu tiên hàng đầu. Với tất cả sự tôn trọng, thưa đại tá, nhưng chúng tôi không phải tuân theo lệnh của ông. Tôi xen vào, có phần khó chịu. Chúng tôi không phải là quân nhân và lý do chúng tôi được cử đến đây ngay từ đầu là để sửa chữa những gì mà các ông không làm được. Ông ấy quay nhìn về phía tôi, nhưng dường như không hề bối rối. Đủ rồi, Pierce. Đội trưởng liếc tôi một cách nghiêm nghị rồi quay sang nói với đại tá, những người nhiễm T-Gondi có hành vi như thế nào? Đã bao giờ xem phim đại dịch xác sống chưa? Đại tá hỏi, ánh mắt vẫn dán chặt vào tôi trước khi nhìn lại Reynolds. Hành vi điên loạn. Bracken, chuyên gia chất nổ hỏi. Đại tá gật đầu. Chà, về cơ bản thì chúng có xu hướng tấn công bạo lực, bất kể chúng có gặp phải bất lợi gì. Tuy nhiên, chúng chủ yếu đi theo nhóm. Vì vậy hãy cẩn thận đừng thu hút quá nhiều sự chú ý vì chúng có thể tấn công. Một điều khác các cậu cần lưu ý là chúng có xu hướng thể hiện hành vi thông minh. Vì vậy đôi khi chúng sẽ cố gắng hành xử giống con người trước khi thực sự tấn công. Đó là lý do tại sao chúng ta không thể mạo hiểm giải cứu những người sống sót. Ông ta quay lại nhìn tôi. Hiểu rồi, còn điều gì chúng tôi nên biết nữa không? Reynolds hỏi. Chỉ thế thôi, chúng ta sẽ giữ liên lạc qua bộ đàm. Sau khi tìm được tiến sĩ, hãy liên lạc với trụ sở để yêu cầu hỗ trợ rút quân. Nào, chúng ta đang lãng phí thời gian đấy, chết tiệt. Daniels, thành viên to giọng nhất trong đội hét lên. Nắng sắp tắt rồi. Alpha, di chuyển ra ngoài. Reynolds ra lệnh và đại tá ra hiệu cho người gác cổng cho chúng tôi qua. Một trong hai người lính quẹt thẻ vào đầu đọc cạnh cổng và nó bắt đầu từ từ mở ra, như thể để cho chúng tôi có đủ thời gian để thay đổi ý định trước khi quá muộn. Ngay khi nó hé mở, tôi có thể nhìn thấy một con phố ngổn ngang những xác chết bị xé nát và vết máu loang lổ trên mặt đất. Con đường phía trước đầy rẫy lũ quái vật nên các anh sẽ phải đi đường vòng để đến được vị trí của tiến sĩ, một người lính nói. Reynolds gật đầu và bước qua ngưỡng cửa. Nhóm chúng tôi di chuyển theo phía sau anh. Ngay khi cả 6 người chúng tôi bước vào trong, cánh cổng liền đóng lại. Tiếng ồn của quân đội phía sau chúng tôi bị bóp nghẹt nhưng vẫn có thể nghe văng vẳng, mang lại cảm giác an toàn giả tạo. Không ai trong chúng tôi nhìn lại, mặc dù tôi chắc chắn rằng mọi người trong nhóm đều suy ngẫm liệu chúng tôi có vừa tự phong ấn số phận của mình hay không. Sẵn sàng vũ khí và giữ im lặng. Nhất là mày, Daniels, Reynolds nói. Sao cũng được, Daniels lẩm bẩm trong hơi thở. Tiến sĩ chắc ở không xa.
Chúng ta có thể đi theo con đường này, Burton, người trinh sát của đội cho biết. Khi chúng tôi vòng qua góc hành lang, mọi tiếng động từ bên ngoài thành phố lắng xuống, để lại cho chúng tôi sự im lặng như thể chúng tôi đều bị điếc. Số lượng xác chết trên đường đã giảm đi so với trước cổng, nhưng đó vẫn là một cảnh tượng khủng khiếp. Trời ạ, nhìn đống hỗn độn này xem, Daniels nói nhỏ, loại ký sinh trùng mà chính phủ đang thử nghiệm này đúng là không phải dạng vừa ha. Chà, thế thì mày đừng để có kết cục như họ, tôi trả lời, liếc nhìn một phụ nữ trẻ bị lòi hết cả ruột ra ngoài, tìm tiến sĩ và rút quân thôi. Ông tiến sĩ này có gì đặc biệt vậy? Bracken hỏi. Ông ấy có cách chữa trị cho tất cả những chuyện này, Reynolds nói. Nếu chúng ta tìm thấy ông ấy, vài người trong số những người này vẫn có thể được cứu, và trong trường hợp dịch bệnh lan rộng, ông ta sẽ có cách để ngăn chặn. Đợi đã, mọi người có nghe thấy không? Lincoln ngắt lời và cả đội dừng lại. Có một tiếng hét the thé vang lên từ xa, tiếp theo là những âm thanh nôn mửa. Ở đằng kia, Lincoln chỉ về hướng đông. Nấp vào đây cho chắc. Reynolds chỉ sang đường bên cạnh và chúng tôi bám theo anh ấy. Chúng tôi đi bộ vài phút trong im lặng, lắng nghe những tiếng la hét ngắt quãng tràn vào không khí xung quanh chúng tôi. Âm thanh nghe xa xăm, nhưng vẫn đủ gần để khiến chúng tôi lo lắng. Này, mọi người có thấy gì không? Daniels hướng về phía bên kia đường vào một cửa hàng đồ cổ có kính vỡ. Có một bé gái đứng trong cửa hàng, nhìn chúng tôi chằm chằm, bất động. Chúng ta phải giúp cô bé, anh ấy nói, sải bước về phía bé gái, phớt lờ mệnh lệnh quay lại của đội trưởng. Chúng tôi nhanh chóng bám theo để ngăn anh ta lại, nhưng anh ta đã vào tới trong cửa hàng, quỳ trước mặt con bé. Nó nhìn anh chằm chằm với vẻ mặt trống rỗng, không đáp lại bất cứ điều gì anh ta đang cố gắng diễn đạt. Những người còn lại chĩa súng vào con bé để đề phòng. Ôi ôi, bỏ súng xuống đi, anh ấy quay sang chúng tôi, giơ tay lên. Daniels, tránh con mẹ nó ra. Reynolds ra lệnh. Cô bé chỉ là một đứa trẻ thôi, đội trưởng. Nó sẽ không làm gì chúng ta đâu. Trước khi anh ta kịp nói hết câu, vẻ mặt trống rỗng của con bé đã chuyển sang giận dữ và nó lao vào Daniels, đánh vào lưng anh ta. Sau vài giây vật lộn, Daniels đã giữ được con nhỏ trong khi nó vùng vẫy tay chân, khạc nhổ và la hét. Burton dùng báng súng của mình đánh gục nó, khiến nó im bặt. Chúa ơi! Daniels đẩy con quỷ nhỏ ra rồi đứng lên và lùi lại. Burton đến gần con bé và cúi xuống để chắc chắn rằng nó đã bất tỉnh. Sau đó anh ấy quay lại với Daniels và nói, mày đang nghĩ cái quái gì vậy? Đây chính xác là những gì bộ chỉ huy đã bảo chúng ta tránh xa đến thằng đầu đất. Mọi người nhìn chằm chằm vào Daniels, người đang cúi đầu. Bây giờ nghĩ lại, lẽ ra chúng tôi phải thận trọng hơn rất nhiều, vì khoảnh khắc tiếp theo, có một tiếng đập mạnh vang lên và khi tất cả chúng tôi nhìn Burton, anh ấy đã bị một mảnh thủy tinh lớn găm sâu vào cổ. Anh ta chụp lấy mảnh vỡ và rút nó ra, khiến máu trên cổ phun ra xối xả rồi gục xuống, làm vỡ vài món đồ cổ còn sót lại trên kệ. Con quỷ nhỏ đứng trên xác anh ấy, nhìn xuống với vẻ thích thú. Reynolds nã luôn vài phát vào con bé khiến nó lảo đảo ngã xuống rồi anh ta chạy đến chỗ Burton, người đang ho ra máu và thở hổn hển. Burton ở lại với tôi, anh hoảng sợ hét lên, ấn chặt vào cái cổ đang chảy máu của Burton. Chỉ sau một giây, găng tay của anh ta đã thấm đẫm máu và vũng máu tràn ra xung quanh anh trên sàn ngày càng lớn hơn. Burton ngừng ho và hoàn toàn bất động, mắt vẫn mở to vì sốc. Đội trưởng ngây ra bất động một lúc rồi đứng dậy sải bước về phía Daniels, túm lấy cổ áo đẩy mạnh anh ta vào tường. Những người còn lại trong chúng tôi đang định can thiệp thì chiếc bộ đàm kêu lên và một giọng nói vang lên ở đầu bên kia. Alpha, chúng đang đến. Có một bầy đang đến từ phía bắc. Ngay sau đó, không khí tràn ngập những tiếng la hét kinh hoàng, đẫm máu nhất mà tôi chưa từng nghe thấy trước đây. Phần 2. Đi nhanh. Reynolds hét lên khi những tiếng la hét bạo lực từ xa trước đó dần trở nên gần hơn mỗi giây. Chúng tôi chạy ra ngoài, bỏ lại thi thể của Burton và ngay khi đặt chân xuống đường, tiếng la hét càng to hơn và điên cuồng hơn. Một đám người chạy nhanh về phía chúng tôi, hung hăng vung tay. Họ có đôi mắt đỏ ngầu và vẻ mặt căm thù thuần túy giống như con bé kia. Vài người trong số họ có vết máu trên quần áo và tôi chắc chắn rằng đó không phải là máu của họ. Chúng tôi bắn một vài phát và làm cho họ dừng lại trong chớp mắt, nhưng ngay sau đó một nhóm lớn của họ xuất hiện ngay góc đường. Có thể có ít nhất 100 người.
Tất cả đều chạy về phía chúng tôi với ánh mắt căm phẫn rõ ràng trong đôi mắt. Tôi biết chắc chắn rằng họ không thể chờ đợi để đặt tay lên chúng tôi và xé chúng tôi ra từng mảnh. Nhấc cái mông chết tiệt lên và chạy đi, Alpha! Reynolds hét lên giữa những phát súng và chúng tôi bắt đầu rút lui xuống đường. Nhiều kẻ quái dị khác chặn đường chúng tôi. Vì vậy chúng tôi rẽ trái vào một con hẻm và chạy thoát, thỉnh thoảng bắn những thây ma cản đường. 7 quái vật bám sát gót chúng tôi. Tôi nghe thấy tiếng gầm gừ và la hét phía sau. Vài người trong số họ đang hét lên điều gì đó, nhưng tôi không thể hiểu họ đang nói gì. Đằng kia, chạy! Bracken chỉ vào một ngôi trường ở cuối đường và chúng tôi bắt đầu đồng loạt chạy về phía đó. Cửa mở và chúng tôi nhảy vào trong. Tôi quay lại bắn vài phát vào đám người. Vài tên ngã xuống khiến những tên phía sau vấp phải những cái xác và mất thăng bằng. Đóng cửa lại. Ngay! Tôi hét lên trong khi những người khác đóng cửa lại, dùng lưng giữ chặt nó nhất có thể. Daniels ném một ống kim loại cho họ và họ dùng nó chặn cửa lùi lại đúng lúc đám đông phía sau chúng tôi va vào cửa, khiến nó rung chuyển dữ dội. Trong một giây, tôi tưởng nó sẽ bung ra ở bản lề nên tôi giơ súng lên sẵn sàng như những người khác. Nhưng sau một vài nỗ lực đột nhập thất bại, tiếng va chạm dữ dội chuyển sang tiếng đập cửa đơn giản. Sau đó tiếng đập cửa cũng hoàn toàn dừng lại và chỉ còn lại tiếng thở nặng nhọc. Chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng chỉ trong một giây, có tiếng động của một thứ gì đó rất lớn rơi xuống đất phát ra từ tầng trên. Theo sau là một loạt tiếng bước chân điên cuồng vang vọng từ đầu này đến đầu kia rồi dừng hẳn. Được rồi, đây là kế hoạch của chúng ta, Reynolds nói, chĩa súng vào hành lang tối tăm đáng ngại trước mặt chúng tôi. Chúng ta đi đến cổng sau của trường. Nó sẽ dẫn chúng ta thẳng đến nơi chúng ta cần đến. Từ đó, chỉ cần đi thẳng là tới chỗ tiến sĩ. Chúng tôi gật đầu đồng ý và bắt đầu di chuyển thật chậm. Vì hầu hết các cửa sổ đều bị chặn lại rất vội vàng, nên trời khá tối ngay cả khi có ánh sáng lọt qua các kẽ hở. Và chúng tôi phải bật đèn để xác định hướng hành lang. Rõ ràng là các giáo viên và học sinh của trường đã cố gắng trốn vào bên trong, nhưng không thành công. Hành lang và lớp học có hàng chục xác chết, cả học sinh tuổi teen lẫn nhân viên nhà trường. Tất cả đều bị giết một cách dã man, một số bị hủy hoại đến mức không thể nhận dạng. Khi chúng tôi đi ngang một phòng học, qua cánh cửa mở chúng tôi nhìn thấy một học sinh đang ngồi ở bàn, nắm chặt những mảng tóc trên đầu đến nỗi trông như muốn bứt chúng ra, lắc lư tới lui, lẩm bẩm điều gì đó. Chúng tôi lẻn qua cậu ấy một cách yên lặng nhất có thể, không ngừng theo dõi cậu ta suốt đoạn đường. Chết tiệt, hành lang bị chặn rồi, Reynolds nhận xét khi chúng tôi đến gần một đống bàn ghế xếp chồng lên nhau cao ngất ngưởng, cản trở chúng tôi đi qua. Lối ra cũng ở ngay phía sau lô cốt bàn ghế này. Những cánh cửa đôi được chặn bằng một ống kim loại, giống như chúng tôi đã làm ở lối vào. Có một cầu thang ở phía bên kia. Bracken chỉ ra phía ngoài lô cốt. Có lẽ chúng ta có thể sử dụng cầu thang từ tầng 2 để đến lối ra. Chúng tôi đồng ý và quay lại tìm cầu thang. Khi chúng tôi đi ngang qua lớp học lúc nãy, cậu học sinh đã biến mất. Tôi không muốn đưa đầu vào trong đó để có nguy cơ bị nhìn thấy. Vì vậy chúng tôi quyết định hết sức thận trọng. Sau vài phút mệt mỏi đi bộ qua những hành lang tối tăm, đầy xác chết, chúng tôi đến được cầu thang dẫn lên tầng 2. Ngay khi chúng tôi đến chân cầu thang, có âm thanh của một thứ gì đó nặng nề bị kéo lê trên mặt đất ở tầng trên. Theo sau là tiếng càu nhàu gần như không thể nghe được. Tập trung, Reynolds ra lệnh và dẫn đầu, từ từ leo lên cầu thang. Tầng 2 thậm chí còn tối hơn tầng 1, không có tia sáng nào len qua được kẽ hở giữa các cửa sổ bị chặn. Hầu như không có xác chết ở đây, chỉ có vài vết máu chỗ này chỗ kia, tủ bị lật đổ, vân vân. Tôi không chắc mình nên hoảng hốt hay nhẹ nhõm khi không còn xác chết. Khi chúng tôi đi tiếp, một loạt tiếng bước chân khác vang lên ở đâu đó phía sau chúng tôi. Chúng tôi nhanh chóng quay lại nhưng không có ai ở đó. Sau đó là một vài tiếng khác từ hướng chúng tôi vừa nhìn trước đó. Chúng tôi quay lại đúng lúc những tia sáng đèn pin chiếu vào một bóng người biến mất sau góc đường. Chúng tôi nín thở, cố gắng cảm nhận tiếng động nhỏ nhất. Reynolds ra hiệu cho tôi canh chừng 6 người trong đội, nên tôi lùi ra phía sau và chĩa súng vào hành lang phía sau. Chúng tôi bắt đầu từ từ di chuyển. Tôi bước lùi lại trong khi để mắt tới bất cứ thứ gì có thể làm chúng tôi bất ngờ. Chậm rãi nhưng đều đặn, chiếc cầu thang mà chúng tôi vừa đi lên đang di chuyển xa hơn ra khỏi tầm nhìn của tôi. Và chúng tôi đã đến gần dãy cầu thang khác sẽ dẫn cả đội xuống lối ra. Và rồi tôi nghe thấy một giọng nói ở phía xa, nghe như có ai đó đang cầu xin hay khóc lóc gì đó. Tôi dừng lại để tập trung lắng nghe. Nó ở cách đây không xa, có lẽ đến từ lớp học bên phải. Bây giờ nhìn lại,
Tôi biết lẽ ra mình nên phớt lờ nó, nhưng lương tâm tôi lại không thể lay chuyển được cảm giác đó có thể là một người vô tội đang gặp nạn. Tôi từ từ nhích lại gần hơn, cố gắng giải mã âm thanh đó. Tôi hé mở cửa lớp và mọi chuyện trở nên rõ ràng hơn rất nhiều. Đó chắc chắn là một giọng nữ đang cầu xin, cùng với tiếng đập và cào một cách yếu ớt vào cánh cửa cuối phòng học. Tuy nhiên, tôi không nghe ra bất kỳ từ nào ngoài làm ơn. Tôi cảm thấy mình không cưỡng lại được mà di chuyển về phía tiếng ồn. Giọng nói trở nên rõ ràng hơn sau mỗi bước chân. Người phụ nữ liên tục lặp đi lặp lại những cụm từ như làm ơn, tôi bị nhốt ở đây và tôi cần giúp đỡ. Khi đến trước cửa, ngoài tiếng đập và cào nhẹ tôi còn nghe tiếng vặn lạch cạch khe khẽ. Tôi đứng đó tưởng chừng như vô tận trước khi cuối cùng cũng nắm lấy tay nắm cửa, thật chậm rãi. Ngay khi tôi làm vậy, tất cả âm thanh từ đầu bên kia đều dừng lại, cả tiếng lạch cạch cũng vậy. Tôi chuẩn bị tinh thần để mở khóa cửa và sau đó tôi cảm thấy một bàn tay đặt lên vai mình. Tôi nhanh chóng quay lại, chĩa súng vào Lincoln. Người chỉ đơn giản lắc đầu và nói, đừng. Tôi nhìn lại cánh cửa rồi gật đầu với Lincoln. Khi chúng tôi bắt đầu tiến về phía lối ra, tiếng van xin và đập phá lại bắt đầu. Lần này còn cuồng loạn hơn lần trước. Chúng tôi phớt lờ nó và đi theo kịp đội hình. Chúng tôi thấy họ ở cuối hành lang, chĩa súng quanh góc đường, bất động đến khi Lincoln và tôi quay lại đó. Chúng tôi cũng sững người. Ở hành lang trước cầu thang có hàng chục người nhiễm bệnh. Tất cả họ đều bất động quay mặt về phía chúng tôi, nhưng cúi đầu và nhắm mắt, kiểu như họ đang ngủ đứng. Cảnh tượng thật kỳ lạ, như thể họ vừa bị rút pin ra vậy. Họ thậm chí còn không phản ứng với ánh đèn pin. Reynolds từ từ tiếp cận người đứng đầu và cúi xuống, thận trọng chiếu đèn thẳng vào mặt anh ta. Đội trưởng, anh đang làm gì vậy? Bracken hỏi. Họ không có phản ứng. Tôi nghĩ chúng ta có thể đi qua họ. Reynolds thì thầm, đứng thẳng lên và hạ súng xuống. Anh muốn liều mạng à? Bracken trả lời. Thôi nào, theo tôi. Reynolds phớt lờ anh ta và luồn lách giữa đám người quái dị. Những người còn lại nhìn nhau nghi ngờ rồi đi theo đội trưởng. Chúng tôi di chuyển chậm rãi giữa những tên quái vật, cố gắng hết sức để không chạm vào họ, cẩn thận quan sát từng người chúng tôi đi ngang qua. Sau khoảng 1 phút di chuyển chật vật, không biết liệu có kẻ nào trong đám người sẽ tấn công chúng tôi bất cứ lúc nào. Cuối cùng chúng tôi ra được đến khoảng trống và cầu thang đã ở trước mặt chúng tôi. Chúa ơi! Lincoln nói khi bước ra khỏi bầy quái vật, thật căng thẳng. Anh ta gần như không kịp nói hết câu trước khi điều tiếp theo xảy ra. Tất cả những kẻ điên trong hành lang đột nhiên đồng loạt ngẩng đầu lên. Lincoln, chạy! Tôi hét lên và chúng tôi nổ súng nhưng đã quá muộn. Lincoln đã bị bao vây. Bọn chúng lao vào cắn xé, cào cấu và hạ gục anh ta. Chúng tôi đã cố gắng kéo chúng ra khỏi người anh ấy, nhưng chúng cũng đang lao tới chúng tôi. Tiếng hét của Lincoln sớm bị át đi bởi tiếng la hét của những kẻ mất trí đó và chúng tôi lại thấy mình đang chạy xuống cầu thang với những âm thanh điên cuồng đuổi theo sát gót. Khi chúng tôi xuống đến tầng 1, Bracken tháo cái ống ra khỏi cửa và đá nó mở ra. Chúng tôi nhào vào trong phòng tập thể dục của trường. Có một cánh cửa ở cuối phòng và chúng tôi chạy đến đó. Tiếng bước chân vang vọng khắp căn phòng và tiếng la hét theo sát phía sau. Không thể để chúng bắt được chúng ta. Reynolds hét lên và đối mặt với đám đông dữ tợn đang xông tới. Anh ta bắt đầu nổ súng vào những tên khốn đó và chúng tôi làm theo sự chỉ huy của anh ta, lần lượt hạ gục chúng. Có đến hàng chục tên nhưng chúng tôi đã cố gắng tạo đủ khoảng cách để bắn hạ tất cả trước khi chúng đến gần. Ngay cả khi chỉ còn lại một số ít, chúng vẫn lao thẳng vào chúng tôi, không bao giờ lùi bước. Phòng tập thể dục ban đầu còn sạch sẽ, gọn gàng khi chúng tôi bước vào cách đây 1 phút giờ đã ngổn ngang vô số xác chết. Reynolds nạp lại đạn, rõ ràng là mệt mỏi và tức giận. Những giọt mồ hôi lấm tấm trên thái dương và anh nhìn chằm chằm vào đống xác chết với vẻ kinh tởm. Chết tiệt, Lin tội nghiệp. Daniels lắc đầu. Tiếp tục đi, đội trưởng lạnh lùng nói rồi quay ra cửa. Tiến sĩ đã ở rất gần rồi. Phần 3. Không khí bên ngoài có vẻ dễ chịu, mặc dù phảng phất có mùi thối rữa và chết chóc. Chúng tôi chặn cửa trường phía sau để ngăn chặn nguy cơ bị phục kích từ bất kỳ kẻ đi lạc nào. Khi chúng tôi trở lại đường phố, mọi thứ dường như thoáng đãng hơn. Khắp nơi đều có người chết, biển báo bị đổ, ô tô và đồ vật vỡ vụn, nhưng không có gì chuyển động. Alpha thông báo tình hình đi, giọng nói trên đài vang lên. Bộ chỉ huy, đây là đội trưởng Reynolds. Chúng tôi đã mất 2 người, nhưng chúng tôi đang ở gần địa điểm mục tiêu. Rõ.
Theo những gì chúng tôi quan sát từ đây, không có gì xảy ra gần công ty dược phẩm, nhưng các bạn có thể gặp phải một số sự kháng cự ở bên trong. Đã rõ. Được rồi mọi người, đi thôi. Reynolds ra lệnh, tăng tốc độ. Khi chúng tôi vòng qua góc đường, Reynolds chỉ vào một tòa nhà lớn gần ngã tư. Anh ấy nói, đó là mục tiêu của chúng ta. Chúng ta cần giữ im lặng, vậy nên hãy rút dao ra và trong trường hợp bị tấn công áp đảo, bắn tự do. Lối vào của tòa nhà đã bị phá hủy hoàn toàn. Những mảnh kính từng là một phần của cửa ra vào vương vãi khắp sàn nhà cả bên trong và bên ngoài. Ngay khi chúng tôi bước lên kính vụn và phát ra âm thanh lạo xạo, từ bên trong vang lên một tiếng thở hổn hển rất ngắn nhưng dữ dội. Theo sau là những bước chân điên cuồng, hỗn loạn và ngày càng to hơn cho đến khi một người phụ nữ xuất hiện trước mặt chúng tôi. Miệng cô ta đầy máu và đôi mắt đỏ ngầu. Cô ấy nhìn chăm chăm vào chúng tôi, gầm gừ và rít lên. Đầu cô ấy co giật và tôi tự hỏi, liệu trước đó cô ấy có còn nhận thức được gì không, hay ký sinh trùng đã hoàn toàn chiếm quyền kiểm soát rồi. Reynolds bước tới, nắm chặt cán dao. Nào, người đẹp, anh ta trêu chọc người phụ nữ. Với cô ta thế là quá đủ. Cô hét lên và chạy đến chỗ đội trưởng, nhưng anh ta đã ngăn lại bằng cách tóm lấy cổ cô. Cô ta vùng vẫy cánh tay, cố gắng tiếp cận anh, vẫn là vẻ mặt khát máu. Reynolds giữ cô ta như vậy trong vài giây rồi dùng một động tác nhanh nhẹn đâm con dao vào mắt người phụ nữ. Lập tức buông thõng và đổ gục xuống sàn. Những người còn lại trong chúng tôi bảo vệ tất cả các lối vào khác và chờ xem liệu tiếng hét của người phụ nữ có thu hút thêm người không. Không có kẻ nào đến nên tạm thời chúng tôi vẫn an toàn. Reynolds nhặt con dao lên và nói vào bộ đàm. Bộ chỉ huy, chúng tôi vào rồi. Tiến sĩ Kidman và nghiên cứu của ông ấy phải ở trong phòng thí nghiệm trên tầng 4. Bộ chỉ huy trả lời. Chúng tôi tiếp tục đi qua cơ sở đã bị phá nát. Nó vắng vẻ một cách đáng ngạc nhiên. Một vài nhà khoa học nằm chết rải rác, thùng rác và máy bán hàng tự động bị đổ, nhưng không có gì đặc biệt. Cuối cùng, khi lên đến tầng 4, chúng tôi đi theo biển chỉ dẫn để đến khu vực thí nghiệm. Phòng thí nghiệm có những bức tường bằng kính mà tôi cho là có độ bền cao và không dễ vỡ. Bên trong phòng thí nghiệm trông giống như một mớ hỗn độn, với nhiều chai lọ vỡ và chất lỏng tràn ra sàn. Theo những gì tôi có thể nói, không có ai ở trong đó. Bên trong phòng có một chiếc máy bán hàng tự động tựa vào cửa để làm chướng ngại vật. Có ai thấy gì không? Reynolds hỏi. Không, tôi nói, có lẽ tiến sĩ đã rời đi rồi, hoặc đã chết. Kiểm tra phòng thí nghiệm đi, Daniels. Reynolds chỉ vào thành viên trong nhóm. Daniels trượt cánh cửa sang một bên bằng bàn tay còn lại của mình và cẩn thận đẩy máy bán hàng tự động đứng lên. Lấy súng ra, Reynolds ra lệnh, đóng dao vào vỏ. Chúng tôi làm theo và đi vào trong, quan sát căn phòng. Tiến sĩ Kidman. Reynolds giơ súng lên và gọi, chúng tôi đến đây để giải cứu ông. Ông có ở đây không? Mọi thứ như bị đóng băng trong vài giây. Sau đó, từ một góc phòng, một người mặc áo khoác thí nghiệm nhảy ra, cầm kéo lao vào Reynolds, người đang quay đi. Ngay khi anh ta chuẩn bị đâm đội trưởng, tôi đã bắn kẻ tấn công, khiến anh ta ngã ngửa xuống sàn. Đừng bắn! Reynolds hét lên. Anh ta nhìn kẻ tấn công đang ôm vết thương chảy máu, quằn quại trên sàn. Chết tiệt, Pierce! Chúng ta cần ông ấy sống. Reynolds lao vào mặt tôi. Rất vui được gặp lại anh, đội trưởng, kẻ tấn công nói trong đau đớn, lui lại và dựa vào bức tường gần đó. Chính phủ cử anh đến để cứu vãn những gì họ đã làm hỏng à? Đội trưởng, anh biết ông ấy à? Tôi hỏi. Reynolds quay sang tiến sĩ. Kidman, tôi hy vọng ông biết điều hơn. Anh ấy nói, hãy cho chúng tôi những gì chúng tôi cần và chúng tôi sẽ sơ cứu cho ông. Tiến sĩ cười khúc khích, nhưng vẻ mặt của ông ta nhanh chóng chuyển sang đau đớn. Ông ấy nói, anh cũng biết rõ như tôi rằng tôi là một người đã chết và không đời nào tôi lại hợp tác với lũ khốn nạn đó. Tôi sẽ không để họ lấy mẫu thí nghiệm hoặc nghiên cứu của tôi. Đội trưởng, ông ấy đang nói về cái gì vậy? Bracken hỏi. Đội trưởng không trả lời. Nghe vậy, tiến sĩ cười nhẹ và nói, ôi, bọn ngốc tội nghiệp, họ thậm chí còn không nói cho các anh biết. Cho chúng tôi biết điều gì? Tôi hỏi một cách thiếu kiên nhẫn. Các anh không ở đây để giải cứu tôi hay tìm cách chữa trị. Ông ấy đáp, mục tiêu thực sự của các anh là bảo vệ một mẫu Tigondi và đánh cắp nghiên cứu của tôi để chính phủ có thể tiếp tục vũ khí hóa ký sinh trùng. Im đi! Reynolds hét lên với Kidman. Tiến sĩ tiếp tục nói,
Nhưng các anh đã đến quá muộn rồi. Tôi đã phá hủy mọi thứ. Nghiên cứu, mẫu vật, tất cả đều biến mất. Ông đã phá hủy chúng hả? Reynolds rất tức giận. Tiến sĩ lại cười đau đớn. Hãy nhìn xung quanh xem. Đây là tương lai mà chính phủ mong muốn cho cả quốc gia. Họ không quan tâm đến việc chữa trị. Và tại sao họ lại quan tâm? Mục đích của ký sinh trùng là để kiểm soát con người. Nó quá quý giá đối với họ để chỉ đơn giản là từ bỏ. Điều này có đúng không, đội trưởng? Tôi hỏi. Reynolds vẫn giữ im lặng khiến tiến sĩ lại cười. Ông ta bắt đầu thở dốc. Giống như tôi, các anh đã bị lợi dụng, ông ấy nói trước khi nhắm mắt lại và trượt sang một bên trên tường, hoàn toàn mất hết sức lực. Đội trưởng, tôi gọi lại lần nữa. Chúng tôi có mệnh lệnh của mình. Reynolds trả lời, những gì chính phủ làm ở đây là vì lợi ích lớn hơn cho Tổ quốc. Thật à, anh chưa nhìn thấy hàng nghìn người vô tội đã chết sao? Phụ nữ, trẻ em, làm thế nào mà chuyện này lại là vì lợi ích lớn hơn, đội trưởng? Tôi sẽ không tranh cãi với cậu, Pierce. Cậu có thể tuân theo mệnh lệnh hoặc có thể chết ở đây. Đó là lựa chọn của cậu. Vào lúc này, cơn thịnh nộ trong tôi bùng lên và tôi chĩa súng vào đội trưởng, điều mà anh ta cũng làm ngay với tôi. Tôi không thể cho phép đội trưởng làm điều này. Tôi nói mà tay run lên. Tôi cảnh cáo cậu Pierce, đứng im, anh nói, trông có vẻ sốt ruột nhưng vẫn kiềm chế được cảm xúc. Chúng tôi nhìn nhau chằm chằm, cảm giác như hàng giờ đồng hồ đã trôi qua. Tôi cứ tưởng đội trưởng sẽ bắn tôi, vì đối với anh ta nhiệm vụ luôn được đặt lên hàng đầu. Tôi thậm chí đã hoàn toàn quên mất các đồng đội của mình. Và rồi một khẩu súng khác chĩa vào một bên đầu của Reynolds. Bỏ súng xuống, đội trưởng, Bracken nói. Daniels đi sang phía bên kia và giơ súng lên. Reynolds nhìn từng người chúng tôi như thể đang cân nhắc các lựa chọn của mình. Đừng làm thế, đội trưởng, tôi nói khi nhìn thấy sự lưỡng lự trong mắt anh ta. Anh ta nhìn chằm chằm vào tôi, nắm chặt hơn khẩu súng của mình, những đường gân nổi lên trên thái dương. Và rồi khi anh ta vừa hạ súng xuống, Bracken tịch thu nó luôn. Ngay lúc đó, máy bộ đàm kêu lên. Alpha, có chuyện gì xảy ra không? Reynolds lạnh lùng nhìn tôi và nói, nếu chúng ta không bảo vệ được mẫu thí nghiệm, sẽ không có cuộc sơ tán nào đâu. Hãy tìm một mẫu và về nhà thôi. Alpha, trả lời đi, bộ chỉ huy nhắc lại. Tôi giật chiếc radio khỏi tay Reynolds và ném xuống đất, dẫm lên nó. Thằng khốn ngu ngốc, Reynolds lắc đầu. Quay mặt vào bức tường đằng kia, tôi ra hiệu bằng khẩu súng của mình. Mày đang đùa à? Quay mặt vào bức tường chết tiệt đó, tôi hét lên. Reynolds làm theo, đặt tay lên bức tường đối diện. Daniels, còng anh ta lại, tôi đã nói. Daniels còng Reynolds vào bộ tản nhiệt và lùi lại. Bọn mày đang phạm một sai lầm lớn đấy. Đội trưởng gằn giọng khi đung đưa bàn tay bị còng của mình, tạo ra âm thanh kim loại len ken. Không có cách nào để thoát khỏi thành phố đâu, lũ đần. Sau khi ra khỏi đây, chúng tôi sẽ báo cho bộ chỉ huy đến cứu anh. Tôi nói, chúng tôi sẽ để lại cho anh đủ thức ăn và nước uống cho đến lúc đó. Chúng tôi kéo máy bán hàng tự động lại gần để anh ta có thể với lấy nó bằng tay còn lại. 3 người còn lại chúng tôi quay lưng, chuẩn bị rời đi. Đừng bỏ tao ở đây, lũ khốn nạn. Reynolds chế giễu, tao sẽ tìm ra bọn mày và giết hết cả lũ chúng mày. Có nghe tao không? Tao sẽ giết hết bọn mày. Chúng tôi phớt lờ anh ta và bước ra khỏi tòa nhà, trong khi những lời chửi rủa và la hét của anh ta còn văng vẳng phía sau. Cuối cùng, khi chúng tôi ra ngoài thì trời đã bắt đầu mưa. Vậy bây giờ chúng ta phải làm cái quái gì đây? Bracken hỏi, bước vào màn mưa và quay lại nhìn chúng tôi. Chắc chắn phải có lối thoát ở đâu đó, một nơi mà họ không quan sát được. Tôi trả lời, không tin lời mình nói. Ngay lúc đó, một giọng nói vang lên trên bộ đàm, nhưng đó không phải là bộ chỉ huy. Phần 4. Đây là Adrian Taylor. Tôi đang ở trong tháp đồng hồ và có những người sống sót khác nữa ở đây. Chúng tôi sẽ rời khỏi thành phố trong 4 giờ nữa. Nếu có ai còn sống ở ngoài đó, hãy đến tòa tháp càng sớm càng tốt. Lặp lại, chúng tôi sẽ rời đi trong vài giờ nữa. Sau thời gian đó, bạn sẽ phải tự lo cho mình. Chúng tôi lắng nghe giọng nói qua bộ đàm một cách cẩn thận, ghi nhớ từng chữ. Chết tiệt, không thể hợp lý hơn. Daniels cười toe toét. Đợi đã, đây có thể là một cái bẫy. Bracken lắc đầu.
Có bẫy hay không thì lúc này chúng ta cũng thực sự không có lựa chọn nào khác đâu. Tôi nói với họ và nắm lấy bộ đàm của mình. Adrian, anh có nghe tôi không? Không có phản hồi. Adrian, anh có nghe tôi nói không? Tôi nhắc lại. Có lẽ đó là radio một chiều. Daniels nhún vai. Thôi thì chúng ta cứ đi kiểm tra xem. Tôi nói, hoặc là thế hoặc là chúng ta sẽ chết trong thành phố. Bộ chỉ huy sẽ không giúp chúng ta đâu. Cơn mưa phùn bên ngoài nhanh chóng chuyển thành mưa như chút nước. Điều này có lợi cho chúng tôi vì chúng tôi có thể di chuyển nhanh hơn mà không đánh động những kẻ bị nhiễm bệnh. Tháp đồng hồ ở phía bên kia thị trấn nên chúng tôi phải đi một chặng đường khá dài. Màn đêm buông xuống nhanh chóng và mưa vẫn chưa có dấu hiệu tạnh nhưng chúng tôi vẫn tiếp tục đi. Đâu đó có vài người đi lạc nhưng họ chỉ đang lang thang không mục đích trên đường hoặc đứng và co giật. Chúng tôi vượt qua họ mà không bị chú ý. Vì vậy vấn đề duy nhất chúng tôi gặp phải đó là khi nào thì chúng tôi đến được con đường chính dẫn đến tháp đồng hồ. Chúng tôi đứng ở chỗ khá cao so với mặt đường và có thể nhìn ra con đường dẫn đến tòa tháp. Tháp đồng hồ vươn lên cao vút ở phía xa. Những chiếc kim đồng hồ khổng lồ dừng lại ở 9 giờ 25 phút. Con đường giữa chúng tôi và tòa tháp rải rác hàng trăm kẻ quái dị đứng đó mà không có lý do cụ thể. Bộ đàm lại vang lên rè rè. Đây là Adrian. Chúng tôi đang ở tháp đồng hồ và sẽ rời đi sau 3 giờ nữa. Nếu có ai còn sống ngoài đó, hãy cố gắng đến đây trước lúc đó. Sau đó, bạn sẽ phải tự lo thân. Adrian, anh có nghe rõ không? Tôi thử lại nhưng vẫn không có phản hồi. Chúng ta cần phải đi vòng qua những kẻ này. Daniels nói, đi đường nào là tốt nhất? Hãy trượt xuống ngọn đồi này rồi chúng ta có thể đi đường vòng. Bracken trả lời. Tôi quan sát con dốc phía trước. Việc này có vẻ hơi mạo hiểm nhưng có thể thực hiện được. Phía dưới có một cái ao bùn nên việc hạ cánh có vẻ an toàn. Tôi gật đầu. Không chút do dự, Bracken đứng dậy và tiến đến con dốc lầy lội. Với sự cẩn thận, anh ấy bắt đầu trượt xuống. Daniels và tôi quan sát Bracken giữ thăng bằng hoàn hảo cho đến khi chạm đất, rơi xuống ao bùn sâu đến thắt lưng. Sau đó anh ta ra hiệu cho chúng tôi đi theo. Anh đi trước đi. Tôi nói với Daniels và anh ấy trượt xuống kém uyển chuyển hơn Bracken một chút, nhưng vẫn hạ cánh an toàn. Lúc đó đến lượt tôi. Tôi vào vị trí trên con dốc trơn trượt và trượt xuống, tăng tốc khi đi xuống sâu hơn. Rồi tôi rơi tõm xuống ao bùn, cố gắng không để bị chìm xuống. Được rồi, hãy, tôi bắt đầu rồi dừng lại. Tôi cảm thấy có thứ gì đó tóm lấy chiếc ủng của mình dưới ao và trước khi tôi kịp rũ nó ra, một bóng người đã trồi lên khỏi bùn lao vào tôi khiến cả hai chúng tôi cùng ngã xuống bùn. Trước khi chúng tôi chìm xuống, tôi nhìn thấy một khuôn mặt trơn láng, miệng há ra và đôi mắt đỏ ngầu đang cố tạo ra một tiếng rít khô khốc. Tôi cảm thấy nước bẩn tràn vào miệng và những ngón tay xương sầu quấn quanh cổ họng. Và rồi ngay khi những ngón tay siết chặt lấy tôi, chúng lỏng ra và tôi bật dậy, phun nước bùn ra. Tôi lau mắt đúng lúc thấy Bracken rút con dao ra khỏi sọ của kẻ tấn công. Nhấc mông lên, Pierce anh kéo tôi đứng lên, lau bùn trên mặt. Daniels đã ở bên kia đường sau một căn nhà, khuất tầm mắt của đám đông và vẫy tay gọi chúng tôi đến đó ngay lập tức. Chúng tôi nhìn vào bầy quái vật và thấy một thây ma đang nhìn chằm chằm về phía chúng tôi một cách nghi ngờ. Vì vậy chúng tôi lao ra khỏi bùn và nhập bọn với Daniels. Con xác sống tiến đến cái ao bùn mà chúng tôi vừa lặn ngụp trước đó. Nó ngửi, rít lên, nhìn quanh rồi quay người bỏ đi. Tôi nhổ bùn còn sót lại trong miệng và chửi rủa. Suýt chết đấy, Bracken cằn nhằn. Chúng tôi đi đường vòng, tương đối an toàn, tránh khỏi một số kẻ quái đản lang thang mà chúng tôi đã lẻn qua được. Khoảng 20 phút sau, cuối cùng chúng tôi cũng ra khỏi một con hẻm và đến được tháp đồng hồ. Có một cánh cửa gỗ khổng lồ ở phía dưới, với một vài thây ma đang đi lại xung quanh. Ba chúng tôi chia nhau ra và xử lý đám thây ma bằng dao trước khi chúng kịp nghe hoặc nhìn thấy chúng tôi. Tôi đập cửa đùng đùng. Không ai trả lời. Tôi lại đập thêm lần nữa. Này, chúng tôi đã nghe thấy chương trình phát sóng của bạn. Daniels hét lên. Chúng tôi chỉ đang tìm cách ra khỏi đây. Chúng tôi đợi thêm một lúc nữa. Chỉ có tiếng mưa hòa âm cùng chúng tôi. Và rồi có âm thanh mở khóa phát ra từ phía bên kia. Cánh cửa hé ra. Một thiếu niên đứng đó, rụt rè quan sát chúng tôi sau cánh cửa. Chào, tôi nói nhẹ nhàng. Chúng tôi sẽ không làm hại cậu. Chúng tôi đã nghe được tin nhắn của cậu. Chúng tôi đang tìm lối thoát. Cậu ta không trả lời mà thay vào đó nhìn đồng đội của tôi. Chúng tôi không phải là chính phủ. Tôi nói,
chợt nhận ra lính có vũ trang không thực sự tạo được ấn tượng tốt ban đầu. Cậu bé do dự vài giây trước khi mở rộng cánh cửa và hất đầu ra hiệu cho chúng tôi vào trong. Được rồi, nhanh lên, cậu ta đóng sầm cửa lại, bên ngoài mưa như chút nước. Bên trong nơi này đã bị đảo lộn và những món đồ còn sót lại được dùng làm rào chắn trên cửa sổ. Bên trong còn có 2 thiếu niên nữa, một trai và một gái. Tôi là Adrian, cậu bé dẫn chúng tôi vào tự giới thiệu. Đây là Clara và Tom. Này, anh có thể bỏ súng xuống được không? Anh đang làm tôi thực sự lo lắng đấy. Adrian, chúng tôi đã nghe thấy cậu qua bộ đàm. Cậu nói rằng sẽ rời khỏi thành phố. Cậu biết biên giới được bảo vệ, phải không? Bracken nói. Bọn em biết. Clara gật đầu. Adrian có một người bạn sẽ đón chúng ta bằng trực thăng. Trực thăng? Daniel cau mày. Cậu có một người bạn giàu có đấy. Chắc vậy. Adrian nói. Chúng ta cần đến sân thượng của một tòa nhà gần đó sớm nhất có thể. Có mối quan hệ rất hữu ích, phải không? Thành phố bị cách ly bởi quân đội. Trực thăng sẽ không thể vào thành phố, chưa kể đến việc ra ngoài. Tôi lắc đầu. Bạn của em là quân nhân. Bình tĩnh đi, mọi thứ ổn mà. Chúng ta sẽ rời khỏi đây ngay thôi. Adrian mỉm cười. Tôi thở dài, nghi ngờ toàn bộ tình huống này. Làm sao mà một chàng trai chưa quá 18 tuổi lại có mối quan hệ với một người lái trực thăng trong quân đội và có thể đưa chúng tôi ra khỏi khu vực cách ly được. Nhưng tôi quyết định đi cùng vì lúc này chúng tôi không còn lựa chọn nào khác. Vậy bao lâu thì bạn của cậu sẽ đến đây? Bracken ngồi trên chiếc ghế dài gần đó. Anh ấy sẽ liên lạc với chúng ta khi đến gần. Sẽ không lâu nữa đâu. Adrian trả lời. Chúng tôi dành vài giờ tiếp theo để chờ đợi, nói chuyện với nhau và cố gắng khiến thời gian trôi qua nhanh hơn. Tôi ngẫm nghĩ về mọi chuyện chúng tôi đã trải qua cho đến nay và tự hỏi lúc này đội trưởng Reynolds đang làm gì và liệu anh ta có còn bị còng tay ở công ty dược phẩm hay không. Và rồi đột nhiên một giọng nói vang lên trên máy truyền tin, kéo tôi trở về thực tại. Adrian, cậu có đó không? Giọng nói đó nói. Adrian lao tới chiếc máy và nhấc nó lên. Vẫn ở đây. Anh đến rồi à? Phải, sẽ đến trong ít phút nữa. Đến khu vực hạ cánh đi. Đi thôi. Tôi đứng dậy và đi ra cửa. Cậu nên đi phía sau chúng tôi, Daniels nói với các thiếu niên. Tôi mở cửa và chúng tôi đi ra ngoài. Mưa gần như tạnh hoàn toàn. Đằng kia, Tom chỉ vào một tòa nhà bên kia đường. Chúng tôi trèo lên qua lối thoát hiểm đến sân thượng và ngay sau đó chúng tôi nghe thấy tiếng máy bay trực thăng vo ve ở phía xa. Chỉ trong vài phút, chiếc máy bay đã ở phía trên chúng tôi và từ từ đáp xuống tòa nhà, khiến tất cả giấy tờ và rác thải khác trên mái nhà vương vãi khắp nơi. Phi công tắt động cơ và cửa trực thăng mở ra. Rồi đột nhiên một nhóm lính xuất hiện, chĩa súng vào chúng tôi. Hạ vũ khí, quỳ xuống, ngay. Họ hét lên ra lệnh cho chúng tôi và trước khi chúng tôi kịp giải thích bất cứ điều gì, chúng tôi đã bị ép quỳ xuống và tịch thu súng. Vậy là cậu đã thực sự bắt được họ, Adrian. Làm việc tốt đấy. Một người lính cười khúc khích làm tôi bối rối. Này, chuyện gì đang xảy ra vậy, Adrian? Tôi hỏi, nhưng tên lính đã chặn họng tôi. Ngay lúc đó, một người lính khác bước ra khỏi trực thăng, duỗi lưng và vặn cổ. Đó là đội trưởng Reynolds. Đội trưởng. Daniels cố gắng đứng dậy nhưng bị một tên lính đánh ngã. Ngạc nhiên chưa? Lũ khốn, anh ấy nói, tập trung vào tôi, đã bảo là tao sẽ tìm thấy bọn mày mà. Adrian xen vào. Nghe này, cuộc đoàn tụ gia đình nhỏ này thật tuyệt, nhưng hãy nói chuyện tiền nong đi. Chúng tôi đã thực hiện phần của mình trong thỏa thuận. Bây giờ đến lượt các anh. Trả tiền đi. Chắc chắn rồi. Anh em, trao phần thưởng cho họ đi. Reynolds trả lời. Những người lính giơ súng lên và bắn luôn. Có một tiếng hét lớn và tiếng cầu chúa trước khi im lặng mãi mãi. Lũ khốn kiếp. Reynolds lắc đầu và tiếp tục. Tưởng sẽ bỏ được tao lại và từ bỏ nhiệm vụ hả? Thôi không sao. Bọn tao đã cố gắng lấy được một mẫu vật mà bác sĩ chưa kịp phá hủy. Vậy là nhiệm vụ đã hoàn thành. Nhưng bọn tao không thể để tụi bay về nhà được. Không phải sau những gì tụi mày đã gây ra ở công ty dược phẩm. Vậy bây giờ hãy xem ai trong số tụi bay là người may mắn. Nếu tao có quyền quyết định, tao sẽ giết tất cả bọn mày ngay tại đây. Nhưng bộ chỉ huy có kế hoạch khác. Hắn rút ra một thiết bị trông giống như máy quét và chỉ vào tôi, nhấn nút trên đó. Nó bắt đầu tạo ra âm thanh bíp bíp liên hồi.
Thiết bị này sẽ cho chúng ta biết nếu có ai trong tụi bay bị nhiễm bệnh. Hắn giữ thiết bị chĩa vào người tôi rất lâu và trái tim tôi như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực trong sự chờ đợi điều sắp xảy ra. Và rồi máy quét bắt đầu phát ra tiếng bíp dữ dội và đèn đỏ ở mặt trước bắt đầu sáng lên. Reynolds hạ nó xuống và mỉm cười. À, hắn ta nói, có vẻ như chúng ta đã có cho mình một kẻ bị nhiễm bệnh đây rồi. Phần 5. Tôi nhìn chằm chằm vào đội trưởng với vẻ hoài nghi. Tôi bị nhiễm bệnh. Làm sao? Làm sao tôi lại bị lây nhiễm ký sinh trùng này? Không, điều đó không thể đúng được. Tôi lắc đầu, tôi không bị nhiễm bệnh. Ồ, vậy hãy kiểm tra lại lần nữa nhé. Reynolds lại chĩa thiết bị quét vào tôi và nhấn nút. Tiếng bíp bắt đầu và chỉ vài giây sau, đèn đỏ bật sáng và tiếng bíp càng trở nên dữ dội hơn. Không, vẫn bị nhiễm bệnh. Reynolds nhún vai. Anh ta đến gần Bracken và quét anh ta. Giống như với tôi, thiết bị chuyển sang màu đỏ. Chết tiệt, Bracken nguyền rủa. Reynolds tiếp cận Daniels và quét cả anh ta. Sau vài giây kêu bíp, đèn chuyển sang màu xanh và tiếng bíp dừng lại. Chà, mày may mắn đấy, Daniels. Reynolds nói, mày chưa bao giờ thích bị bẩn tay phải không? Daniels thở dài nhẹ nhõm rồi liếc nhìn chúng tôi với vẻ mặt tội lỗi. Trước khi tôi kịp hiểu hết những gì anh ta đang nghĩ, Reynolds đã rút súng ra và bắn bay não Daniels. Không, Bracken cố gắng đứng dậy nhưng bị quân lính xô ngã và đánh đập. Reynolds quỳ xuống trước mặt tôi. Tụi bay là những người may mắn. Tụi bay có thể sống sót về nhà. Anh ta đứng dậy và ra lệnh cho một người lính, rồi bước vào trực thăng. Một trong những người có vũ trang đến gần tôi và giơ báng súng lên. Mọi thứ trở nên tối sầm sau đó. Có trời mới biết đã trôi qua bao lâu, tôi tỉnh dậy trong một căn phòng sáng rực. Mắt tôi dần thích nghi với ánh sáng và quan sát xung quanh. Tôi mặc bộ đồ trắng giống như áo choàng của bệnh nhân trong bệnh viện và nằm trong một căn phòng nhỏ có giường, bồn rửa và nhà vệ sinh bên trong. Trước mặt tôi là một tấm kính lớn có cửa ở giữa. Phía bên kia là những bức tường trắng tinh khôi, trần và sàn hoàn toàn sạch sẽ. Phía bên kia có một cửa thoát hiểm, cũng trắng như những bức tường, đến nỗi gần như không thể phân biệt được. Tấm kính đang ngăn tôi thoát ra và tôi bắt đầu lơ mơ hiểu ra rằng mình là tù nhân ở đây. Này, tôi hét lên rồi dùng vai đập mạnh vào cửa kính. Sau khoảng 10 lần đập, tôi thấy tấm kính không sứt mẻ chút nào và vai tôi đau nhói. Tôi hét thêm vài tiếng, gõ vào kính nhưng không có ai trả lời. Tôi ngồi xuống, cảm thấy bị đánh bại và nghĩ lại về mọi thứ. Điều cuối cùng tôi nhớ là tôi bị quét để kiểm tra lây nhiễm. Daniels bị đội trưởng giết và tôi bị đánh bất tỉnh. Thế quái nào mà tôi lại bị nhiễm bệnh? Có phải là do nước bùn không? Tôi tự hỏi Bracken ở đâu. Tôi nhìn quanh và thấy một camera giám sát ở góc trên của phòng nên tôi bắt đầu hét vào đó. Này, tôi biết các người có thể nhìn thấy tôi. Nói cho tôi biết chuyện quái gì đang diễn ra ở đây vậy. Tôi muốn lấy chiếc máy quay để kéo nó xuống nhưng nó nằm ngoài tầm với. Tôi chửi rủa, đi lại trong phòng tưởng như hàng giờ liền cho đến khi bỏ cuộc và lăn ra giường ngủ thiếp đi. Tôi thức dậy khi có tiếng cửa đóng sầm lại. Tôi ngẩng đầu lên để thấy Reynolds cùng hai người đàn ông có vũ trang ở phòng ngoài, sải bước về phía tôi. Đứng dậy và tỏa sáng đi nào, cậu bé xinh trai. Reynolds hét lên và tôi tiến lại gần cánh cửa kính. Reynolds, anh đang làm gì vậy? Tôi hỏi, giận dữ và tuyệt vọng. Mày bị nhiễm bệnh. Vì vậy, mày có giá trị đối với chính phủ. Mày sẽ ở lại đây và được sử dụng làm vật thí nghiệm để các nhà nghiên cứu có thể tiếp tục cải thiện ký sinh trùng, hắn nói. Cái gì? Tôi sửng sốt. Ai biết được, một ngày nào đó, khi ký sinh trùng được kiểm soát, mày thậm chí có thể đi lại tự do. Nhưng chỉ khi bọn tao chắc chắn mày sẽ ngoan ngoãn. Đây là một mục đích rất cao cả mà mày đang tình nguyện tham gia, Pierce. Reynolds nói với vẻ châm biếm không hề che giấu. Lũ ký sinh trùng sẽ xâm chiếm sớm thôi. Thí nghiệm của anh sẽ không có kết quả nếu ký sinh trùng giết chết vật chủ, tôi cay cú nói. Mày nói đúng. Và đó là lý do tại sao một trong những nhà khoa học ở cơ sở này đã pha chế ra thuốc chữa bệnh hoặc bất cứ thứ gì có thể vô hiệu hóa ký sinh trùng trong thời gian dài. Hắn ta cười nham hiểm. Bracken đâu? Tôi hỏi. Ồ, đừng lo cho nó. Reynolds bác bỏ câu hỏi của tôi. Mày cứ làm theo những gì bọn tao nói và mày sẽ không gặp phải rắc rối. Hắn đặt thẻ khóa lên cửa và nó mở ra.
quay lại và đặt tay ra sau đầu. Một người lính ra lệnh và tôi tuân lệnh. Họ còng tay tôi và kéo tôi đến phòng thí nghiệm, nơi tôi bị đặt trên ghế trong khi bác sĩ tiêm cho tôi. Một người lính đứng trong phòng suốt thời gian đó, quan sát tôi. Thứ này sẽ làm đóng băng ký sinh trùng, ông ấy nói, trong ít nhất 1 tháng. Sau đó chúng tôi sẽ tiêm cho anh một liều khác. Nhưng nếu anh bắt đầu nhận thấy bất kỳ thay đổi nào, hãy cho tôi biết. Anh ta quay lại và nhờ người lính lấy giúp anh ta thứ gì đó ở một cái kệ đầy chai lọ. Người lính đến gần bác sĩ và họ quay lưng lại với tôi. Tôi nhìn quanh xem có thứ gì có thể giúp tôi trốn thoát không. Có một con dao mổ ngay bên cạnh tôi. Tất cả những gì tôi cần làm là chộp lấy nó và đâm tên lính trước khi hắn quay lại. Tôi liếc nhìn người lính rồi lại nhìn con dao mổ. Bây giờ hoặc không bao giờ. Tôi chuẩn bị tinh thần để đứng dậy và chụp lấy vũ khí. Và ngay khi tôi chuẩn bị làm vậy, một người lính khác bước vào từ cửa trước. Bác sĩ, trụ sở muốn có báo cáo về xét nghiệm máu. Anh ấy nói, liếc nhìn tôi rồi quay lại nhìn bác sĩ. Được, có ngay, bác sĩ trả lời. Xin hãy hộ tống đối tượng trở lại nơi giam giữ. Khoảnh khắc đó đã qua và tôi đã quá muộn. Tôi bị đưa trở lại phòng giam. Dọc đường còn bị bọn lính chế nhạo vì rơi vào hoàn cảnh này. Từ khi đó, việc bị xét nghiệm là chuyện thường xuyên hàng ngày. Chắc phải khoảng 1 tuần sống trong phòng giam đó. Một ngày nọ không có ai mang thức ăn đến cho tôi hay đưa tôi đến phòng thí nghiệm. Tôi nghĩ có lẽ hôm nay là ngày nghỉ hay gì đó nên tôi chỉ tiếp tục ngủ. Nhưng rồi vài giờ sau, mất điện xảy ra. Căn phòng hoàn toàn chìm trong bóng tối. Tôi nghe thấy tiếng súng và tiếng la hét vang vọng từ xa và ngay lập tức đứng dậy, nheo mắt trong bóng tối và cố gắng xác định âm thanh đó là gì. Điện khẩn cấp đã được phục hồi, một giọng nói vang vọng khắp cơ sở và đèn đỏ bật lên trong phòng, giúp tôi có thể nhìn thấy xung quanh. Sau đó, cánh cửa kính trước mặt tôi đột nhiên mở ra và tôi không thể tin nổi nhìn chằm chằm vào nó. Tôi đã được tự do. Ngay lúc đó, cửa ra vào mở ra và một người lính xông vào với khẩu súng chĩa vào tôi và đèn pin của anh ta làm tôi chói mắt. Đứng yên, anh ta hét lên. Đừng bắn. Tôi giơ tay lên. Tia sáng rọi vào mặt tôi, buộc tôi phải nhắm mắt lại. Người lính sau đó hạ súng xuống, để tôi nhìn thấy khuôn mặt anh ta được chiếu sáng bởi đèn khẩn cấp. Nào Pierce, chúng ta sẽ ra khỏi đó ngay, Bracken nói. Phần 6. Bracken. Anh đã đến. Tôi khó có thể giấu được nụ cười của mình. Không có thời gian cho tình huynh đệ đâu. Chúng ta phải đi ngay. Cơ sở đã bị xâm nhập. Đang có một đợt bùng phát. Anh ta đưa cho tôi một khẩu súng lục và dẫn tôi qua cửa. Nghe này, anh ấy nói, dù là xác sống hay con người, cậu cũng không thể do dự. Nếu họ bắt được chúng ta, họ sẽ đưa chúng ta trở lại phòng giam và tiếp tục nghiên cứu. Vậy chúng ta làm cách nào để thoát ra ngoài? Tôi không biết chúng ta đang ở chỗ quái nào nữa. Tôi nhún vai. Chúng ta đang ở một trong những cơ sở nghiên cứu dưới lòng đất của họ, tầng B21. Chúng ta có thể đi thang máy ra ngoài, nhưng... Bracken ngập ngừng. Nhưng cái gì? Tôi gần như mất hết kiên nhẫn. Chúng ta không thể để chuyện này lan rộng. Chúng ta cũng không thể để chính phủ khởi động lại chương trình này, Bracken trả lời. Vậy làm cách nào để ngăn chặn chúng? Tôi hỏi. Bracken rút ra một khối chất nổ C4 và nói, máy phát điện chính ở tầng B31. Nếu chúng ta cho nó nổ tung, nó sẽ bắt đầu một phản ứng dây chuyền và toàn bộ cơ sở này sẽ chìm trong hỏa ngục. Chờ một chút, binh lính có lẽ ở khắp mọi nơi. Chúng ta sẽ không bao giờ đến được đó đâu ông. Họ đang bận rộn cố gắng ngăn chặn đợt bùng phát. Sẽ chỉ có vài người ở dưới đó. Đi thôi, đi thôi. Tôi chưa kịp nói gì thì anh ấy đã quay lại và đi dọc hành lang, buộc tôi phải đi theo anh ấy. Dừng lại, anh ấy chặn tôi lại khi chúng tôi đến góc đường. Tôi nghe thấy những giọng nói và khi nhìn trộm, tôi thấy những người lính đang điên cuồng la hét các mệnh lệnh và chĩa súng vào thứ gì đó. Họ bắt đầu nổ súng và tiếng kêu gào đột nhiên tràn ngập không gian, vang vọng khắp cơ sở. Trong vài giây, những người lính bị đè bẹp bởi những tên quái vật. Cơ hội của chúng ta đây rồi, đi nhanh. Bracken ra lệnh và tôi bám theo anh ta. Thang máy ở tầng này có bảo vệ nên chúng ta phải đi thang bộ thôi, anh ta nói, nhảy qua xác một nhà khoa học đã chết. Tôi nhìn qua ô kính để thấy quân lính và các nhân viên nghiên cứu đang bị tấn công trong phòng thí nghiệm cạnh hành lang, nhưng chúng tôi đã tận dụng cơ hội đó để lẻn đi mà không gây sự chú ý. Chẳng bao lâu sau, chúng tôi đến lối thoát hiểm với 2 dãy cầu thang dẫn theo 2 phía lên và xuống. Khi nhìn xuống, tôi không thể thấy đáy do trời tối và cầu thang kéo dài xuống rất xa.
Khi chúng tôi đi xuống cầu thang, tôi đột nhiên cảm thấy chóng mặt và chân tôi trở nên nặng trịch như được làm bằng chì. Dạ dày tôi nóng bừng như đang bị châm bởi một que sắt nóng. Không còn thời gian đâu Pierce, đi thôi. Bracken giúp tôi đứng dậy, tiếng ùng của anh ấy vang vọng khắp phòng. Ký sinh trùng, tôi lẩm bẩm, tôi nghĩ nó đang bắt đầu tấn công tôi. Tôi tưởng các nhà khoa học đã đóng băng nó. Bracken lắc đầu, không, họ tăng tốc nó lên thì có. Ký sinh trùng có thể tồn tại trong nhiều năm bên trong vật chủ. Họ muốn đẩy nhanh tốc độ. Tôi cảm thấy trái tim mình trùng xuống và cùng với đó là tất cả những hy vọng của tôi. Không có cách chữa trị, Pierce. Không còn lối thoát cho chúng ta nữa. Nhưng chúng ta có thể cho mọi người một cơ hội khác. Chúng ta phải làm điều này. Hiểu không? Cậu có hiểu không? Anh lắc vai tôi. Tôi yếu ớt đồng ý và anh ấy thúc giục tôi đứng dậy đi tiếp. Tôi không thể tuyệt vọng vào lúc này được. Chúng tôi đã có một nhiệm vụ phải hoàn thành. Sức lực của tôi trở lại và cơn đau dạ dày dịu đi nên chúng tôi tiếp tục. Đi được nửa đường tôi hỏi, làm thế quái nào mà anh thoát ra được và lấy được trang bị đó? Bracken trả lời trong khi tiếp tục đi xuống cầu thang. Có một đối tượng đã bị ký sinh trùng chiếm đoạt. Anh ấy tấn công một trong những lính canh và tôi hạ gục người còn lại rồi giết chết người bị nhiễm bệnh. Tôi đã lấy vũ khí và đồng phục của người bảo vệ. Tôi ghét bộ quần áo bệnh nhân chết tiệt mà họ đưa cho chúng ta. Tôi bật cười. Ngay cả ở nơi tận cùng thế giới, anh ấy vẫn thản nhiên với mọi thứ. Khi chúng tôi vừa xuống đến tầng B27, cánh cửa bật mở và 3 người lính xông vào. Họ phát hiện ra chúng tôi, nhưng trước khi họ kịp phản ứng thì Bracken đã bắn chết tất cả bọn họ. Khi họ gục chết, tiếng la hét không thể nhầm lẫn của những người bị nhiễm bệnh vang vọng khắp cơ sở, quá gần để thả lỏng cảnh giác. Tôi chộp lấy một trong những khẩu súng trường của người lính đã chết và tiếp tục chạy xuống cầu thang cùng với Bracken. Tôi quay lại xem anh ấy ở cách tôi bao xa và thấy anh chỉ cách tôi vài bước chân. Một cánh cửa khác bật mở và một tên quái vật chạy vào giữa Bracken và tôi, lao thẳng vào đồng đội của tôi. Bracken bắn hắn và sau đó 3 người nữa cũng chạy vào, gần như trượt vào phòng. Chúng tôi cũng loại bỏ chúng luôn. Bracken lao qua cửa trước khi những tên khác kịp tham gia và đóng chặt nó bằng lưng khi nó kêu lạch cạch dữ dội. Đi đi, tôi sẽ giữ chúng lại. Bracken hét lên, ném cho tôi khối C4, cài thuốc nổ. Tôi nhặt nó lên và khi anh ấy thấy tôi dò dự, anh ấy lại hét lên bảo tôi đi và tôi nghe theo, bảo anh ấy hãy giữ vững. Tôi chạy xuống nhanh nhất có thể và nghe thấy tiếng la hét và tiếng súng ở tầng trên. Cuối cùng khi đến được B31, tôi mở cửa và chạy về phía phòng máy phát điện chính. 2 người lính chĩa súng vào tôi ra lệnh đứng im, nhưng tôi bắn một tên và bỏ chạy tìm chỗ ẩn nấp. Tên còn lại nổ súng nhưng bắn trượt. Tôi nhắm bắn từ góc quanh và bắn trúng vào vai hắn ta, khiến hắn ngã xuống. Tôi chạy nhanh đến chỗ anh ta, đá súng ra khỏi người và bắn vào mặt hắn ta khi hắn cầu xin sự sống. Phòng phát điện chính lớn hơn nhiều so với những gì tôi tưởng tượng và bản thân máy phát điện đã chiếm phần lớn không gian. Tôi bảo vệ khu vực và rút C4 ra. Tôi bấm đồng hồ hẹn giờ 10 phút và đặt nó lên máy phát điện từ một phía không nhìn thấy được. Sau đó, tôi lao ra khỏi phòng và chạy nhanh qua hành lang về phía thang máy. Tuy nhiên, trước khi tôi kịp chạm tới nó, ai đó đã nhảy sổ vào tôi từ phía sau góc tường, hất tôi ngã ra đất và khiến tôi làm rơi súng. Không nhanh thế đâu, Pierce, Reynolds hét lên, chĩa súng vào tôi. Tôi đá vào ống quyền của hắn ta, khiến hắn ta ngã xuống và nhảy lên người hắn. Khi chúng tôi vật lộn trên mặt đất, tôi đấm hắn ta, nhưng lại bị hắn hất văng ra khỏi người. Tôi đứng dậy đúng lúc thấy hắn vung dao vào tôi. Tôi né tránh và lấy đà đập đầu hắn vào tường. Tôi nắm lấy tay gã đàn ông và đập liên tục vào tường cho đến khi hắn đánh rơi con dao. Khi chúng tôi vật lộn như vậy, hắn ta cố gắng lách ra khỏi vòng tay của tôi và lao về phía tôi, đánh tôi ngã ngửa xuống sàn. Bây giờ hắn đã ở trên người tôi và bắt đầu đấm tôi một cách dữ dội. Mày sẽ không thể dừng việc này lại đâu, Pierce. Hắn ta hét lên, vung tay dữ dội trong khi mặt tôi nổ tung vì đau đớn sau mỗi cú đấm. Sau đó hắn đặt tay quanh cổ tôi và siết chặt. Tôi nhìn sang bên trái với tầm nhìn đang mở đi và thấy con dao trên sàn. Với tất cả sức lực còn lại, tôi vấy lấy con dao bằng đầu ngón tay và vung hết sức mình. Tôi cảm thấy nó đâm trúng vào đâu đó và sức nặng của đội trưởng đè nặng lên tôi được nhấc ra. Reynolds rút con dao ra khỏi vai và nhìn tôi với ánh mắt giận dữ. Tôi nằm sấp lại lê lết bỏ đi, tầm nhìn mờ mịt và hơi thở đau đớn. Trước mặt tôi, nằm trên sàn là khẩu súng tôi đánh rơi khi bị Reynolds tóm. Tôi bò về phía đó và nghe thấy tiếng kêu của Reynolds khi hắn ta tấn công tôi lần nữa.
Tôi chộp lấy khẩu súng và quay lại. Reynolds chạy về phía tôi với con dao giơ lên và tôi bóp cò. Không có chuyện gì xảy ra. Tôi cứ bóp cò liên tục, còn hắn thì ngày càng tiến gần hơn. Ngay khi hắn ta sắp đâm dao xuống tôi, 3 tiếng nổ lớn vang lên ở hành lang. Reynolds loạng choạng và vẻ mặt tức giận chuyển sang ngạc nhiên khi đánh rơi con dao và khuỵu xuống, ho ra máu. Tôi nhìn về nơi phát ra tiếng súng và thấy Bracken đang khập khiễng đi về phía tôi. Làm tốt lắm, các chàng trai. Reynolds cười khúc khích một cách đau đớn và ngước nhìn lên khi tôi đứng dậy. Bọn mày đã làm được, nhưng bọn mày chết chắc rồi. Mày biết điều đó, phải không? Hắn ta ngã ngang, ôm lấy ngực nơi bị Bracken bắn trúng. Dù kết thúc như thế nào đi nữa, chúng tôi đã ngăn chặn dịch bệnh này lan rộng. Đó mới là điều quan trọng, đội trưởng. Tôi hy vọng nó xứng đáng với việc bị giết vô cớ. Tôi bước vòng qua hắn và bấm nút gọi thang máy. Mày không thay đổi được cái mẹ gì đâu. Tôi quay lại đối mặt với hắn ta. Hắn tiếp tục. Dịch bệnh vẫn sẽ lan rộng. Hàng triệu người sẽ chết. Và tất cả sẽ là lỗi của mày. Tôi cảm thấy cơn giận đang bùng lên ngày một nhiều hơn trong mình. Nhưng tôi đã kiềm chế được bản thân. Tuy nhiên, Bracken đã chĩa súng vào Reynolds, mặt đỏ bừng. Ngay sau đó, nhiều tiếng la hét của những tên quái dị vang lên khắp cơ sở, mỗi giây lại càng gần hơn. Cửa thang máy mở ra. Bracken, kệ đi, dù sao thì hắn cũng chết chắc rồi. Tôi nói. Hắn ta đã giết Daniels, Bracken nói. Và tao rất sẵn lòng làm lại. Reynolds cười lớn. Tao phải nói thật. Bắn vỡ sọ nó và khiến cái mồm to của nó im lặng mãi mãi. Thật vô giá. Bracken có vẻ tức điên rồi. Mạch máu hằn lên trên trán anh. Bracken, đừng làm vậy. Đó là điều hắn muốn. Tôi cầu xin. Không khí tràn ngập những tiếng la hét ngày càng to hơn. Điều hối tiếc duy nhất của tao là không thể giết từng người trong số tụi bay theo cách đó. Reynolds tiếp tục. Nhưng đó là lý do tại sao tao phải đưa tụi bay đến đây. Để hai đứa mày có thể tiếp tục làm đồ chơi cho chính phủ cho đến khi ký sinh trùng sẵn sàng. Và sau đó nó có thể được thả ra lần nữa. Và mày, Bracken, sẽ là anh hùng dân tộc vì đã gây ra tất cả. Hắn lại cười to. Bracken trông như sắp nổ tung. Làm đi, Reynolds hét lên. Còn tôi thì hét ngược lại. Tiếng la hét lúc này đã rất gần. Và rồi Bracken hạ súng xuống. Mày sẽ chết từ từ ở đây. Tao sẽ để lũ quái vật đó xé xác mày ra từng mảnh. Bracken nói rồi bước vào thang máy. Tạm biệt, đội trưởng. Tôi vừa nói vừa ấn nút tầng trệt. Hàng chục tên xác sống đang lao xuống hành lang về phía chúng tôi. Đội trưởng với tay còn lại về phía chúng tôi và rên rỉ. Pierce, đừng bỏ rơi tao thế này. Đừng để họ bắt được tao. Kết liễu tao đi. Tôi quan sát khi lũ quái dị bắt đầu xé xác Reynolds ra từng mảnh và tiếng hét của hắn hòa lẫn với tiếng của lũ thây ma trước khi cửa thang máy đóng lại. Bracken và tôi im lặng trong suốt chuyến đi lắng nghe những tạp âm vang vọng của tiếng la hét, tiếng súng và tiếng than khóc. Chúng tôi hy vọng thang máy sẽ không dừng lại ở bất cứ đâu trên đường đi và may mắn thay, nó đã không dừng lại. Khi cánh cửa cuối cùng cũng mở ra, chúng tôi chạy nhanh qua hành lang trống trải vào khu rừng tăm tối. Tôi phải đỡ Bracken do vết thương ở chân của anh ấy và chúng tôi đã chạy như thể hàng giờ đồng hồ đã trôi qua mặc dù thực tế chỉ là vài phút. Chúng tôi dừng lại để thở, quan sát xung quanh xem có nguy hiểm tiềm ẩn nào không. Ngay sau đó, mặt đất bên dưới chúng tôi bắt đầu rung chuyển nhẹ và ngay sau đó chúng tôi nghe thấy một tiếng nổ rất nhỏ ở phía cơ sở. Chúng ta đã làm được, Bracken. Tôi vỗ vai anh ấy, kiệt sức hơn bao giờ hết trong đời. Giờ thì ra khỏi đây trước khi quân tiếp viện đến. Anh ấy gật đầu. Chúng tôi đã thành công trong việc trốn thoát và hiện đang ẩn náu. Tôi có thể cảm nhận được bản thân mình đang dần thay đổi từng ngày và tôi đang mất dần khả năng kiểm soát cơ thể nên tôi biết mình không còn nhiều thời gian nữa. Tôi sẽ phải tự mình kết thúc nó trước khi hoàn toàn bị mất kiểm soát vì ký sinh trùng. Tôi chấp nhận với điều đó vì chúng tôi đã cố gắng ngăn chặn cuộc thử nghiệm của chính phủ lan rộng trở lại. Ít nhất đó là những gì tôi nghĩ. Ngày càng có nhiều báo cáo trên bản tin thời sự về những người thực hiện hành vi tấn công bạo lực đối với công dân khác trên khắp đất nước. Dường như không có mối liên hệ nào giữa bất kỳ cuộc tấn công nào, ngoại trừ một chi tiết nhỏ mà tất cả chúng đều có điểm chung. Những kẻ tấn công đều có đôi mắt đỏ ngầu,